Tránh ra. Ui, may thế. Cứu được không thì ta đau rồi. Ui, chị bông tốt thế. Em cho chị xúc xích nè. Em cho chị kẹo nè. Cảm ơn nha. Suýt vỡ đầu. Ủa, chị Thủy cầm dừa tìm ai thế? À, chị á đang tìm đứa nào có kẹo để cứu im mà. Ủa Bi, Đang tìm đứa nào có xúc xích ý, để lừa. Không có gì đâu. Hai đứa đi về đi. Hai đứa về nhá. Về nhá. Nè, tính phá người ta hay gì đấy. Lườn lẹo. Đang uống nước dừa thì á chị bông tốt thế. Cứu được người rồi. Đó gọi là có đầu óc thì mới có đồ ăn.